Be on slide 827 of the Earth Store Sutra lecture, tấm 827. Regarding reciting the Buddha's name, nói về cái chuyện niệm Phật, the sutra says that the sutra says that when you recite the Buddha's name, you have a good life because you're not apart from mindfulness of the Buddha. Nói rằng là khi mà niệm Phật là cái chuyện rất tốt. Niệm Phật cho mình một cái cuộc sống rất là lương thiện. Tại vì niệm Phật là nó bất lìa cái chánh niệm về Đức Phật. Similarly, for the mindfulness of the Sangha and the Dharma, về cái niệm về những tăng và pháp cũng vậy. Okay. So, in other words, mindfulness of the triple jewel will be a good thing to have. Nói cách khác, niệm, suy nghĩ, nhớ về Tam Bảo là chuyện rất tốt cho một cuộc đời mình nó tốt hơn. 828. At death time, the eighth consciousness lingers after all the other seven consciousness leave. Khi mình chết thì cái A-la gia thức, cái thức thứ 8 của mình nó là cái thức sau cùng. Nó rời mình sau cùng nhất. 7 cái thức trước nó bỏ mình đi rồi thì cái thức thứ 8 là thức cuối cùng. Nó còn lại. Okay. So at that time when the sound passes the ear organ, it's stored in eight consciousnesses. Thành khi mình được niệm Phật mà lúc đang trong lâm chung đó mà được nghe cái niệm Phật thì cái âm thanh đó nó qua cái lỗ tai của mình, nó được dồn vào trong cái A-la gia thức của mình, nạp tại cái thức thứ 8 của mình. And this seed here will never be destroyed. Cái chủng tử này nó không bao giờ nó bị hư hết. It's like a vajra that enters the belly, it will never be digested. Thành ra cũng giống như là mình nuốt cái kim cương vào trong cái bao tử mình ấy. Cái bao tử mình không cách nào mà nó là tiêu hóa được cái kim cương. In other words, the Dharma sound when it enters the ear, the good retribution can fill up kalpas, and this Dharma seed is indestructible. Nói cách khác, cái âm thanh của cái niệm Phật đó, cái pháp thanh này mà nó được vào cái lỗ tai của người đang chết đó, người chết đó, thì cái quả báo này nó nhiều, nó lớn đến độ nó có thể vuông đầy nhiều kiếp, okay? Công báo di kiếp, okay? Và cái chủng tử của cái pháp này, của cái chủng tử của cái niệm Phật này, nó không bao giờ nó bị hoại hết. Okay, it's a wonderful Dharma gift to be able to decide, to help the deceased. Okay. Nói cách khác, cái niệm Phật là một cách mà giúp đỡ cho người qua đời đó, mà là rất là bất khả tư nghị. Yes. It's not really helping the deceased, isn't it helping somebody who's in the process of dying? It helps the dying person as well as the deceased as well. Yes, that's correct. But the deceased person can't hear it. The deceased person can't hear it. That's true. That's true. This refers to the person who is in the process of dying, on a dying bed. But it also, in general, also helps the deceased as well, but in a different way. You're right. Okay. Ông này ông chỉnh tôi, ông nói là cái này là giúp người đang chết nhưng mà người chết rồi. Thì tôi nói đúng. Cái này là khi mình đang chết á, thì cái âm thanh nó vào cái chủng tử mình, nó tạo chủng tử trong người mình. Okay. Whereas for the deceased, it also creates seeds as well, but it doesn't go through the ear organ. It goes directly to the eighth consciousness. Người chết rồi thì không qua cái lỗ tai,
mà nó đi thẳng vào cái a la gia thức của người chết. So it's slightly different. But also the seeds there is also indestructible as well. Okay. Thì mặc dù người chết rồi mình niệm Phật giúp người ta đó, cái chủng tử nó cũng là bất hoại luôn. Điều nó không cần qua cái lỗ tai nữa, người ta vẫn được. For example, for the people who are dead already a long time ago, who reside at Buddha's name on their behalf, dedicated to them, those seeds are the similar kind of seeds that went through the ear organ of this dying person. Same kind of seeds. Okay? Come again? Even if they've taken rebirth somewhere else, like their ghost or their... Absolutely, yeah. It still doesn't seem to... It still does them a lot of good. Okay. Thành mặc dù những người mà ta chết rồi lâu rồi mà mình niệm Phật cho người ta thì cái chủng tử nó cũng giống như người đang chết. Trường hợp này người đang chết đó, nói về trường hợp Đăng Kinh nó nói về cái người đang chết mình giúp người ta như vậy, thì người ta chết rồi mình cũng giúp được, niệm Phật cũng giúp cũng như vậy thôi. Okay. Alright, all the seeds are stored in the eighth consciousness. Mấy cái chủng tử này nó được ở trong cái a la gia thức của mình, được tụ lại. Những cái phước mình tạo ra, all the blessings you create are stored there. Những cái phước mình tạo ra đó, nó được tích tập ở trong cái a la gia thức của mỗi người. Okay? It's your inheritance. Cái đó là cái gia tài của quý vị đó. That is the real inheritance you take with you everywhere you go, every time you reincarnate. Cái gia tài đó là quý vị có sẵn đó đó. Okay, chứ không phải gia tài mà it's not the money in the bank account here. Nó không phải cái tiền ở trong công nhà băng mình có bây giờ đó nghe. Cái đó nó có một kiếp thôi. The money you have in your bank account is only this lifetime. Okay, that's why all these seeds here, when they're stored in eighth consciousness, it goes from lifetime to at infinitum, forever, until it gets used. Những cái chủng tử mà đã tích tụ trong ai là gia thức á, nó ở đó hoài cho đến khi mà nó được xài. Ngược lại những cái tiền bạc cái vị mà có của cải cái vị có kiếp này á, chỉ một kiếp thôi, xong rồi hết, đem theo không được. Còn cái chủng tử mà những cái tu hành này mình đem theo mình đời kiếp. So all these seeds are from cultivation. You carry it with you, lifetime after lifetime. Is it clear? Ai thắc mắc gì không? This is why we level people cultivate. Instead of making a fortune and fame for ourselves, we cultivate and accrue our blessings so that in the future we'll be richer than you are. Thành ra chúng tôi mà người xuất gia tu hành là tại vì chúng tôi tu để trong tương lai chúng tôi sẽ thành giàu hơn quý vị. Okay? Bây giờ quý vị giàu hơn tôi chứ còn kiếp sau chắc chắn tôi giàu hơn quý vị. Most likely next lifetime I'll be richer than you are. I think. I hope. You're right. This is why it makes sense to cultivate. Bởi vì chúng tôi mới tu chứ đâu có dạy vậy quý vị tưởng chúng tôi dạy hả? Don't think we are that stupid. We may look it but we ngoài hơi ngu một tí thôi, nhưng điều phía trong không đến nỗi dốt như vậy đâu. Yes. What happened to doing merit and virtues without outflows? What happened to merit and virtues without outflows? There's always room for that. Ông hỏi họ khéo tôi hỏi vậy đó, làm công đức mà không vô lậu là sao? Tôi nói vẫn có chỗ xài như thường. Nhưng điều mình cứ I believe I'm a subscriber to have both kinds. Okay, tôi tin hai loại, vừa lậu, vừa hữu lậu, vừa vô lậu. I believe in with outflows and without outflows. Okay, with outflows is what I can use to get my cheesecake. Cái mà có hữu lậu là mình mua đồ ăn ngon mình ăn cái đã. Okay, mặc áo đẹp á, mà mua vải tốt mình may áo đẹp đã, xe ngon lành, chùa cho nó rộng. So it pays for the nice clothing and the nice cars and the big temples, okay, and the good food. That helps. Would you say having a big temple as a left-home person, would you say it's cultivating merit and virtue without outflow? It depends on how you do it.
Okay? For example, you cannot say that Master Hsuan Hua's big temples are without floors. But you can tell my temples are without floors for sure. Okay? Ông Hoài cho rõ, ông Hoài là trường hợp như nếu như mà có cái chùa thiệt lớn, cái đó là cái tu pháp có hữu lậu là vô lậu. Tôi nói là tùy người á, chà những cái chùa Môn Tiến Hóa, chùa rất là lớn đó, chùa đó là chùa vô lậu. Chùa tôi mặc dù nó nhỏ như vậy, thì chùa là chùa hữu lậu. Okay. So it depends on who you are. You cannot look at the size. You have to look at the mind. Không thể là nhìn tới cái bề ngoài của cái chùa, phải nhìn tới cái tâm của người trong chùa. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. 829. The result of the evil karma created by living beings may be reckoned as certain to make them fall into the evil destinies. Yet if, when they are near death, their relatives cultivate the planting of these sagely causes for them, their many offenses will all be destroyed. 831. Những ác nghiệp của chúng sinh đó làm tính quả cảm ra, tức phải đọa vào ác thú, nhưng nhờ quyến thuộc vì người lâm chung đã tu dùng những thánh nhân nên những nghiệp đó đều được tiêu diệt. Okay, this is where we can help the dying people or the people who are in trouble. Speaking of destinies, thú, destinies or chu in Chinese means meaning that you arrived. Thú có nghĩa là đáo, có nghĩa là tới đó. Okay. Also called path cũng có nghĩa là cái đạo. Okay. So it's you can combine it and say this is the path that brings you to a certain direction, a certain destination. Cũng thể nói chung là cái này là một cái con đường mà dẫn tới về cái hướng nào, một cái phương hướng nào, tới một cái chỗ nào. Okay. Our own good and evil karmas can transport us to their various birth destinies. Những cái nghiệp tốt hay là xấu của mình tạo ra đó, mình có thể đem mình tới những cái sinh, những cái chỗ mình sẽ sinh sau này. Okay. In other words, we are propelled by the karmas created towards the birth destinies. Nói cách khác, những cái nghiệp mình đang tạo ngày này nè, mình đã tạo, mình đang tạo đó, nó sẽ đẩy mình tới những cái cõi sanh trưởng trong tương lai. Okay, what we do has a direct effect on where we're going to be born. Những nghiệp mình tạo ra đó, nó có ảnh hưởng rất lớn, rất sâu xa về mình sẽ đi đâu, mình sẽ vãng sanh về phía nào, sanh vào cõi nào. Okay, that's what is meant by destinies or chu or thú. Đó, cái ý nghĩa của chữ thú đó. Cultivating sagely causes, tu những cái nhân thánh. The Great Vehicle Same Nature Sutra, cái kinh Đại Thừa Đồng Tính nói rằng, in the sutra, the Buddha was asked, how do living beings leave the body and attain the next? Kinh Lăng Già đó, trong đó hỏi về Đức Phật rằng, Đức Thế Tôn, những cái chúng sanh làm sao mà lìa cái thân này và đắc được cái thân sau. And the Buddha replied, the living beings who have already abandoned the current body, they're blown by the force of karma. Phật nói rõ ràng như sợ, một khi mà mình rời cái thân này đó, cái thân mình đang có này á, thì mình sẽ bị cái nghiệp lực nó thổi. Okay. And it moves our consciousness towards retribution from prior karmas. Okay. For or from prior karmas. Thì cái nghiệp lực này nó thổi mình, nó thổi cái thức của mình,
Consciousness here refers to the eighth consciousness. Cái thức có nghĩa là cái a la giác thức mình nó đẩy a la giác thức mình về cái hướng mà để mình thọ chịu cái quả của những cái nghiệp trước mình đã tạo ra. Okay. The karmas we created in the past are the force that propel us towards the next destinies. Cái nghiệp lực của mình tạo ra rồi đó, nó đẩy mình để vào những cái thân trong tương lai. And this is why a child master says, if you wish to know whether or not at ease at death time, just examine whether or not you're at ease on a normal day. Ta là một cái thiền sư mới nói rằng, nếu như muốn biết khi mình chết mình sẽ thoải mái là không, thì mình chỉ nhìn bây giờ mình có thoải mái hay là không, sẽ biết ngay. Okay. To be cultivating sagely causes, trồng những cái thánh nhân means to make offerings to triple jewel, có nghĩa là mình cúng dường cho Tam Bảo, you recite sutras, you recite the Buddha's name that can help attain sagely positions. Mình cúng dường Tam Bảo, mình tụng kinh, mình niệm Phật. Đây là những cái nhân để sau này mình có thể đắc được thánh quả. Okay. Sagehood here refers to arhatship and above. Thánh quả này, thánh quả này có nghĩa là A-la-hán trở lên. And these merit and virtues without outflows are certain to eradicate offenses. Okay. The only way for you to eradicate offenses is by creating merit and virtues without outflows. Cách duy nhất mà quý vị xóa được những cái nghiệp đã tạo ra đó là bằng cách trồng phước điền vô lậu. Okay. Cách duy nhất, không có cách nào khác. There's no other ways. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? What are the non-outflow virtue? Okay. Những cái công đức mà vô lậu là sao? Non-outflow merit and virtues are basically your cultivation of the sagely dharmas. Okay. Những cái công đức mà vô lậu đó là một cách mình tu hành những cái pháp môn thánh thiện. Okay, basically it refers to sagely causes. So that's not for the focus, it's for level people. No, it's for everyone. And you make an offering of triple jewel. Well, is to plant sagely causes. Không phải chỉ riêng người xuất gia mới người tại gia làm cũng được. Chẳng hạn như cúng dường như Tam Bảo là trồng những cái thánh nhân. For example, you go and bow to the Buddha, chẳng hạn như tới lễ Phật một cái, đó là trồng thánh nhân. Okay. I don't think it's a casual thing because not many people know that they're supposed to bow to the Buddhas. They don't even know the bowing to the Buddhas is that incredible in terms of blessings. It can help eradicate offenses. Đừng có tưởng lạy Phật là chuyện dễ đâu. Đâu phải là phần lớn người ta đâu có biết là cái lạy Phật nó có cái công lực nó bất khả tư nghị như vậy. Nó có thể tạo được công đức lớn không thể tưởng được. It's so incredible that to the point that one bow to the Buddha is enough to make you become a Buddha. Mình chỉ lạy Phật một lần thôi, mình đủ công đức để trong tương lai mình sẽ thành Phật.
Okay. Not many people know about that. Đâu phải ai cũng biết những cái chuyện đó đâu. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? So since you've been bowing to the Buddhas every weekend, see how rich you are. Ông này ông tới đây ông mấy năm trời ông lại Phật, cuối tuần tới đây lại Phật, ông giàu dễ sợ không? Not bad, huh? That's all it takes. Okay. $834. If within a period of 49 days after the person's death, the relatives do many good deeds, that can cause the dead one to leave the evil paths forever, be born among humans or gods, and enjoy supremely wonderful bliss. The benefits that accrue to their current relatives are also unlimited. 836. Sau khi người ấy chết rồi, trong 77 ngày, để quyến thuộc lại rộng làm thêm cho họ nhiều thiện, có thể làm cho chúng sinh kia vĩnh thoát ác thú, được sinh nhân thiên, thù thắng diệu lạc. Những kiến thuộc hiện tại cũng được lợi ích vô lượng. Okay. This is also the thing that this is the sutra that explicitly documents the 49-day Dharma. Đây là kinh này rất đặc biệt, kinh này rất quan trọng, kinh Địa Tạng rất quan trọng. Tại kinh này, kinh mà nó nói rất rõ ràng là trong 49 ngày này rất quan trọng. Okay. And this section alone here makes it worthwhile for us to make sure the sutra gets propagated. Cái phần này không là làm cho kinh này xứng đáng để mình phải it doesn't change anymore. 77 là theo kiểu tàu đó, chi đó, 7 nhân 7 đó. Okay. 7. 49 is we do it in English, but the Chinese say chi, right? 7 sevens. 7 times 7. Okay. 77 là 7 lần 7 đó. Hay là 7 lần 7. Theo kiểu tàu đó. Cái tàu tôi nói, Việt Nam mình có nói như vậy không? Có không? Không có hả? Okay, nó tàu thôi. Only in the Chinese. I did a translation, direct translation. Chi rư. Này. Trong 77 ngày. 7 nhân 7 ngày. They're picking on my Vietnamese. Okay. Yeah. Yeah, I let me see. Just a minute. Yeah. Okay. So bảy thất. Okay, I correct. I do listen. Yeah. At least I pretend to. Okay. So bảy thất đi cho nó nghe nó xôm hơn. Bảy thất. Okay, I changed the Vietnamese. Okay. Bảy thất. Okay. Bảy thất thôi. Okay. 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 There you go. Thank you. I never thought of it before. I just listened to Janice's tape on dialogues and constructive dialogue. So I can take constructive criticism much better nowadays. Và học trò tôi mới giới thiệu tôi nghe một cái băng đó là về chuyện đàm thoại đó. Và thành tôi học cái thói mới học là người ta chỉ trích tôi sẵn sàng, tôi cảm ơn thay vì tôi giận. So when people criticize me, now I say thank you. I haven't thought of it before. I'm grateful for your input. Never too late to learn how to communicate. Yes, any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. So within the 49 days here, the karmic retribution is not yet determined, and therefore, when we create merit and virtues,
on the deceased behalf can have a tremendous effect on their rebirth. Okay. In a sense, it can increase their blessings and eradicate their offenses. Trong cái 7 thức này, sau khi mà người ta mới chết, rất là quan trọng. Tại vì trong cái thời gian này, cái thời gian mà gặp Diêm Vương để được phán xét là mình sẽ đi đâu. Trong thời gian này, người thường, see, normally people during this 49 day, the Westerners don't know of the importance. Like your two Western friends, when they heard about the thing, we explained the Amitabha Sutra a few weeks ago, they were shocked. I say, such a thing as this King Yama, and what does it look like? And look, they're groping and trying to understand it. Okay, it's irrelevant. Okay, it's the process. Okay, just like here when we are sued, we taken to court. There's a trial thing that we go through. It doesn't matter who the judge is. They miss the point entirely. It's the process. It should be aware of. Cách đây 2 tuần có mấy người bạn da trắng lần tiên tới nghe người ta theo pháp. Amazing, one of me went through Tibetan training, right? Yeah. And he doesn't know about the 49 day. This is the most important, the most critical time period in a person's life, to me. Yeah. Okay? If I don't care what you do all your life, but is one thing you cannot avoid is 49 days. You have to face it. You have to go to that. Okay? And yet, this is very, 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 very important concept in Mahayana that to me, even that the Westerners don't seem to have it. So that's why Mahayana, when I explain Mahayana, I want to make sure I explain this to people so that people understand the utmost importance of this time period in any person's life. And amazingly, how can you be exposed to Buddhism and not be told about this? That fascinates me. See, I could sit here and interest you about all these lofty principles of Mahayana and mindfulness and all these nice principles and these wonderful chant principles and so on. But it's only to please your intellect. Doesn't do you much good. To me, the Dharma lecture has to be something that you can take away from here and use it in your life, improve your life. That to me is what cultivation is about. That's what Mahayana is supposed to do for you. For me to sit here and give you more ideas, more concepts, and more excuses for you to go out there and create more offenses, that's not very useful. Thế là tôi là mấy người da trắng, cách đây vài tuần có mấy người da trắng tới đây tôi nghe giảng cái pháp tịnh độ của mình, thì tôi bữa tôi nghịch tôi giảng về cái pháp 49 ngày. Lúc mà 49 ngày lúc quan trọng nhất, họ dậy nảy nó trời trong cái pháp gì kỳ dữ, bây giờ tôi nghe mấy cái pháp này hết đó. Mà một người trong người da trắng đó là họ theo bên nhóm Tây Tạng đó, nghiên cứu Phật giáo Tây Tạng. Tôi mới thắc mắc, tôi nói là đối với tôi cái mình giảng pháp á, cái chủ trương tôi giảng pháp là tôi không thích giảng về mấy cái lý thuyết nhiều, tại cái lý thuyết là mình chỉ nói về cái trí quý vị thôi. Chứ còn tôi muốn giảng những cái gì thực tế thực tiễn mỗi ngày. Tại vì cái pháp tu hành á, đại thừa là tôi muốn nghe cái tới nghe pháp á, nghe xong rồi á, nghe để mình biết một cái gì để mình có thể sử dụng trong cuộc đời mình ngay bây giờ này mới đáng là nghe pháp. Còn nghe pháp mà để mà mình hiểu không thì đối với tôi cái pháp nó vẫn chưa đủ. So for me to speak Dharma for you to understand more, to me is not of the utmost highest priority for me. I want to give you something you can use. You find useful in your life. Okay. Nghe pháp là nghe để mình biết sống, chứ phải nghe để mà hiểu. Nghe cái hiểu là cái mà nó không quan trọng đối với tôi. Hiểu nó còn xoàn.
To be able to understand is not the most important thing about listening to the Dharma lecture. Okay. Thành ra mấy ông đó ông dạy nãy nói cái pháp 49 ngày gì lạ, tôi nói bên cái Phật giáo mình tôi không cần quý vị làm gì cuộc đời này quý vị, chắc chắn quý vị cuối cùng quý vị sẽ gặp cái chắc chắn mà ném được là cái 49 ngày này. Okay. It's not quite true. You can avoid the 49 days because if you're really a saint, really a good person, you don't have to go through all the turmoil of the 49 days. That's a fact. Okay. But for the rest of us who are normal people, this 49 day here is the most important phase in our life. Okay. Thì ra cái 49 ngày ấy, nếu thực sự quý vị có công phu thì không cần qua 49 ngày. Chết một cái là vãng sanh ngay lập tức. Được. Nhưng điều cái đó hiếm lắm. Phần lớn người thường ta phải qua cái giai đoạn này. Okay. Alright. Trong cái thời gian 49 ngày á, cái này rất quan trọng. Thành cái kinh là kinh duy nhất mà một cái kinh mà giảng rõ về cái sự quan trọng của 49 ngày. Và trong cái thời gian này là thời gian mình gặp Diêm Vương để mà được phán xét. Ngài ông Diêm Vương đó ông quyết định mình sẽ đi đâu. Cái nghiệp lực mình á, sẽ đẩy mình đi thế nào. Thành trong cái thời gian này á, là cái thời gian mà rất quan trọng để cái người mà còn sống lại phải giúp người chết tạo công đức. Hoặc là nếu quý vị khôn, quý vị sửa soạn trước để lúc mà mình tới thời gian này là quý vị đã yêu cầu Tam Bảo tạo công đức cho quý vị trước rồi, chứ không cần đợi phải con cái là gia đình bạn bè mình giúp mình. Tại mình đợi bạn bè con cái mình giúp mình họ làm trật một cái mình ráng mới chịu. Chả hạn như bà cụ Đỗ Thị Khang, con bà là thỉnh trước khi mới xong rồi làm bậy làm bạ cuối cùng thành sâu, ráng mà chịu thôi. It's nothing I can do about it, just the way it is. Rồi sau vì lủng củng một cái nữa bây giờ tại vì được trước bây giờ là được sau thôi. Okay. So bởi vậy mình tự lo. This is my attitude is that I take care of myself. I'm not going to depend on you or anyone else. Yeah. You better take care of yourself. Okay. Don't wait for someone else to do it for you. Anyway, thành ra cái thời gian này là cái người bên ngoài mấy cái pháp không phải là Phật giáo, thắng biết cái sự quan trọng của cái này. Trong cái thời gian đó người ta không biết là có thể giúp được người ta đi vào cái quả tốt, ảnh hưởng vào cái việc luân hồi người ta. So this is a critical time period where you can affect somebody's rebirth. Okay. That's only Mahayana. Only in Buddhism you know about that. Okay. Bên Phật giáo mới có mấy giảng rõ về cái phần này thôi. Okay. All right. Questions? Thắc mắc gì không? 8:38. Okay. The body is basically major purpose is the foundation or the recipient or is the conditions for us to undergo the sufferings. Phải nhớ rằng cái thân mình là cái căn bản của tất cả cái khổ của cuộc đời mình. Okay. And the source of our difficulties and disasters cũng là cái nguồn của những cái họa và cái hoạn của cuộc đời mình. Okay. The reason for it is because of our attachment to something called the self. Đó là tại vì là mình từ chấp trước vào cái ngã của mình, cái bản ngã của mình. Mới có những cái sự khổ sở, có sự bình hoạn, có sự cái tai họa. Okay.
Because our attachment to the self, our ego, that creates all these sufferings and difficulties and disasters. And it causes us to undergo birth and death unceasingly. Và vì cái chấp trước đó, nó tạo cho mình đi luân hồi trong sanh tử. Okay. I'm hoping that this becomes part of the bachelor's degree requirements of knowledge in our education system. But that's wishful thinking because this is fundamental. This is fundamental to the human existence. Cái này là cái căn bản của cuộc sống con người. Tại sao cái nền giáo dục mình không dạy mấy cái này? Tôi thắc mắc chuyện đó hồi. Tại sao không ai dạy chuyện này? Cái thân này á, mình khổ. Tại vì mình chấp trước vào ngã của mình. Okay. Ngô ngạ, đúng không? She got me another typo of Vietnamese. Ngô ngạ. Ngô ngạ. Okay. Yes. And that's the opposite of the way society is going now. Instead of worrying about what happens to people after they die, some countries are starting to have legalized euthanasia, and some American states even have legalized euthanasia. We'll just kill people and get rid of them. Yeah. There's no concern about what happens to people after they die. Just let's get them out of here as quick as we can. Yeah, it seems amazing, isn't it? Ông nói lại hàng như bây giờ nhiều cái xứ hoặc nhiều cái tiểu bang họ gọi là họ giúp giết người ta từ thiện, người ta sống ta đau khổ, ta giết người ta đó để người ta khỏi chết, khỏi chịu sự đau khổ thống khổ đó. Giúp chuyện đó người ta không có hiểu được cái sự quan trọng là của cái lúc chết ra sao. Yeah, it's just the knowledge is lacking about these fundamental aspects of life. That is, we are here temporarily to undergo our retributions. The retribution manifests in the form of the attachment to a self, and this is an infinite loop. We've been doing this since forever. Cái mình hiểu là căn bản cuộc sống mình là mình tới đây là mình trả lại cái nghiệp của mình, hoặc hưởng cái phước của mình, hoặc trả cái nghiệp. Okay. Nhưng đều mình cái thân này mình tới đây mình có mình có nhân duyên mình tới đây rồi á, thì mình qua cái sự trả cái nghiệp mình á, trả cái nợ mình á, bằng cách qua cái sự bám chấp trước vào cái thân của mình. Okay. Vì cái sự chấp trước đó mình qua cái luân hồi trong vòng sanh tử này nó bất tận, vô cùng tận. As long as we still attach to this self, this ego here, we'll revolve in the wheel forever. Mình nếu cứ chấp trước vào cái thân này với cái ngã của mình thì mình sẽ tiếp tục luân hồi trong vòng luân hồi hoài, không bao giờ mình ngừng hết. So it seems to be okay now. It's not too bad right now. But suppose you fall into a lower realm. Bây giờ mình sống có vẻ cũng được, không đến nỗi tệ lắm. Về trường hợp trong kiếp sau lỡ mình đọa xuống ác thú một cái, that's not fun. That's not a lot of fun.
Chuyện trong đọa ác thú không phải là chuyện thích thú đâu nghe. Rất là dễ sợ. Okay. People are way too short-sighted. Cuộc sống mình không thể nào mình có thể thiển cận như vậy được. Okay. I do realize the importance of having fun and having joy in life. Tôi công nhận rằng, tôi chấp nhận rằng mình sống và có cái thú vui cuộc sống. Okay. But you need to balance it. Keep them in the proper perspective. Đều đừng có quá thiển cận, phải nhìn xa hơn một tí. Okay. Of course, life is pleasurable. Mặc dù cuộc sống nó có cái thú vị của cuộc sống. Okay. Nhưng nếu như mình chỉ nghĩ cái thú vị cuộc sống không thì chưa đủ. If you only preoccupied with the life pleasure, then you're missing a lot in a picture. You're not having a big picture in mind. Vẫn chưa hiểu được. Okay. Need to have a balance. Buddhism is not about enduring sufferings. Buddhism, Phật giáo đâu có nghĩa là quý vị phải chịu khổ để mà tu đâu. Buddhism is about, you should not have this misconception. Đừng có nghĩ rằng là Phật giáo là phải tu hành cực khổ nha. Buddhism is about what? Tu là gì? Hả? Thiểu dục tri túc. Lessen your desires and be content. That's Mahayana. Thiểu dục. Bớt cái dục vọng mình đi. Bớt đi. Okay? Meaning that lessen desire means what? Recognize your desires and lessen them. It doesn't say you need to refute your desires and your pleasures of life. No, it says don't enjoy yourself so much. Okay? Feel a little bit guilty. A little bit guilty is good. Nói cái khác. Thiểu dục là sao? Nói đừng có đam mê quá thì đam mê vừa đó. Mình công nhận mình đam mê, cuộc sống có đam mê đó như là bữa nay mình đam mê, ngày mai mình đam mê bớt một tí xíu nữa, được không? Đó là tu đó. That is cultivation. Okay, that is wisdom. Đó là cái huệ đó. There's no wisdom in saying that you're not supposed to have fun. Không có cái huệ nào mà nói mình không được vui. Không được vui chơi, không có được sung sướng. There's no wisdom in saying you cannot have fun, you cannot be happy. No such wisdom. It's okay to be happy. It's okay to have a good time. But you know, not so much. Okay? Cái huệ ở chỗ là mình công nhận mình nên vui, mình vui chơi, mình nên sung sướng. Nhưng lần sau sung sướng bớt một tí đi. Đừng có đam mê quá. Bớt đam mê một tí đi. Đó là tu đó quý vị. That's cultivation to me. Cultivation is not about renouncing everything. I'm going to give up my wife, give up my temple, give up my money, give up my cars. Give me a break. That's not reasonable. Chủ trương tôi tu có nghĩa là mình phải bỏ hết tất cả, phải bỏ vợ, bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ nhà, bỏ cửa, bỏ xe, bỏ hoa, bỏ đủ thứ hết. Từ từ nhá, you need to give yourself time. Okay? It will happen naturally. Cái chuyện nó xảy ra rất là tự nhiên. You don't have to force it. Không cần phải làm quá cực đoan. Okay? If you cultivate, it's going to happen naturally. Nếu quý vị tu, tự động nó sẽ xảy ra. Không cần phải cực đoan. You don't need to go to extremes. Okay?
So you can't say that, now I found Mahayana, I'm going to spend the rest of my time cultivating Mahayana because that's the most important thing that I'm going to do in the rest of my life. I don't waste my life. Đừng có nghĩ đó bây giờ tôi nghe Phật Pháp, tôi hiểu cái lý thuyết rồi, tôi hiểu cái sự quan trọng của tu hành rồi, bây giờ suốt cuộc đời tôi sẽ tu, tôi không làm chuyện gì khác hết. Đâu có được. It's not possible. You have obligations you need to fulfill. You have retribution you need to undergo. It's not that easy. Đâu có dễ vậy. Quý vị phải trả nợ người ta mới tu được, chứ đâu phải là đòi tu là được ngay đâu, muốn tu là được ngay đâu. You have to pay your debts first. Pay your debts to your wife, pay your debts to your children. Phải trả nợ cho ai? Trả nợ cho vợ này, trả nợ cho con này. Right? Trả xong rồi, mặt mày nó mới cho mình tu. If you pay them up, then maybe you have a chance to cultivate. Until then, forget it. Chứ trả xong đừng hòng tu. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? I have a comment about naturally. I really see that I've been almost vegetarian for a whole year, and yesterday I said, okay, I'm going to indulge myself. I've been hungry for 2 days. I'm going to have some meat yesterday. And when I ate it, it didn't taste as good as I imagined it to taste. So it's natural. I had some, I imagined it was so good. And then I was very disappointed. Maybe you went to a cheap restaurant. Anh Đàn nói là có cái câu chuyện mà về cái chuyện tu, chuyện tu là tu nó tự nhiên, nó xảy ra, chứ không phải mình thể ép, mình cần ép mình. Tu là mình, cái tu là cái nó rất tự nhiên. Mình ngày hôm nay mình cứ vui chơi xong ngày mai mình nhớ, ngày hôm nay vui chơi rồi ngày mai phải nhớ bớt vui chơi tí xíu thôi. Ok, tu là như vậy đó, chứ không phải tu là mình ép mình. Hành Đàn mới nói, tôi nói đó, chủ trương tôi tu là vậy đó. Tu là cái thiểu dục, có nghĩa là mình nhận nó xong mình bớt từ từ á. Okay, cái gì nó cũng xảy ra một cách từ từ, cách tự nhiên, chứ không phải là chặt cái phục một cái phủ phàng nhưng không được. Okay, không ai chịu nổi hết đó. Okay. Thì Hành Đàn mới kể nói là cả năm này là ăn chay rồi. Cái ngày hôm qua, 2 ngày hôm qua, 2 ngày vừa rồi đó, đói bụng dễ sợ. Nên bây giờ mình ăn chay cả năm này quá giỏi rồi. Thôi một ngày thôi mình ăn thịt. Ăn thịt cho nó đỡ ghiền. Okay. Thành ăn thịt, thành mua món thịt. Ăn gì vậy? Ăn gà. Of all the things I have cravings for. thèm ăn thịt gà, dễ sợ không? Tôi tưởng đâu là ăn beefsteak là, I thought it is like a beefsteak in New York, a beefsteak or beluga what? A caviar, something like that, and champagne, something. Might as well go all out, okay? Tôi như cổ, tôi đòi ăn beefsteak hoặc là ăn gì đó, ăn caviar kiểu như vậy. Mình lâu mình phá luôn hết sức luôn. xà láng luôn. Sao? Xà láng luôn. Sao gì? She went for chicken. Bà ăn thịt gà. Ăn thịt gà xong, ủa sao nó dở vậy, sợ không ngon như mình tưởng. Try caviar next time, lần sau thử caviar thử. No, it's a natural evolution. You want to continue to do it. It's a natural evolution. You don't need to force yourself. Because you choose to do it. Cái tu hành nó đặc biệt cho đó đó. This is what's special about cultivation, folks. You choose to do it because you like to do it. Not because you forced to. Cái tu nó thích ở đó. Lúc đầu nó có vẻ hơi miễn cưỡng. Điều càng ngày càng tu, càng ngày nó càng tự nhiên, càng ngày mình càng thích làm, chứ không phải tại mình bị phải làm. Okay? Yes. Don't you think there should be more effort made to get this sutra around? It's not available in any bookshops. I agree. Absolutely. I thank you for bringing it up. In fact, the last few weeks I've been telling my students that,
that this is a high priority project for me this year, is that I would like the transcription of these sutra lectures, and then I will complete the rest of the explanation. We make these sutras available for people to read. Absolutely. Okay? Because they're useful information. Okay? Our approach about sutra explanation is that we dwell more on the application side than the theory side, and that should be made available out there for people to use. Should be Okay. a so-called esoteric bookshop everywhere in the United States. Yeah. I don't think I have that kind of money, but because this, in these sutras or things, we don't make money off these things, and it's a money losing proposition. It takes about $10,000 to print these sutras, and you don't make any money, you lose money. So it's a very expensive proposition, really. What about selling the books in bookshops? You shouldn't lose too much money on that, should you? Well, I was trying to buy 5 copies of the sutra. my thing is that I have ông này nói cái kinh này nó quan trọng, phải gửi hết tất cả mấy cái tiệm sách mà cho người ta đọc, người ta bán, người ta mua. Tôi nói rằng chuyện in kinh sách này nọ bên Phật giáo mà đại thừa mình á, thường in mấy cái này nó toàn lỗ lã, không có lời gì hết á. Okay, especially when if you're famous like Master Shin Hoa, như mấy ngài Tiến Hóa ngài in ra thì kinh ngài phổ biến rất là rộng mà tiền ngài có nhiều. So Master Shin Hoa Sutra, because of his reputation, he has a lot of support. But for my sutras, probably the first 10 years, I probably have to spend money on my own pocket to print these sutras, because no one else would. Tại vì trong cái ngược lại kinh mà tôi giảng này á, là tại vì tôi là ắt con, thành ra muốn in kinh là phải bỏ tiền để in, chứ ai mà bỏ in bây giờ. Thành ra mình phải chịu chuyện mà chấp nhận chuyện đó. So that's what I'm prepared for. I'm gearing myself for. It's one of those things where I need to prepare the text first and then print these things. Because tôi chủ trương tôi phải soạn in mấy cái này là tại vì mình in thì các sách đại thừa này không bao giờ nó có thêm hết đó. If I don't do it, we don't do it, then we're not adding to the Mahayana literature. Okay, so it would be a shame. So we need to make the efforts and make the investment in doing these things. Okay, and my philosophy is that whatever I print, okay, I will give half of them away. Thành ra cái chủ trương tôi á, khi trong tương lai mà in kinh này á, là một nửa tôi cho miễn phí, cho and the other half I would sell it, just recoup the expenses. So còn cái nửa kia sẽ bán lại. So basically I take a small loss because we won't always be able to sell and recoup the costs. But it has to be done so that people can use it and are exposed to things that they may be able to use. Cần làm như vậy. Cái đó cái bố thí, pháp bố thí của mình đó. When you give, you're supposed to take a loss. So I'm willing to do that. Mình bố thí phải chịu thiệt thòi, chứ đâu phải bố thí toàn lời không, đâu gọi là bố thí nữa. Okay? Anyway, I don't know where we are anymore. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Moving on. 839. Therefore, before the world-honored one, as well as before the gods, dragons, and the rest of the eightfold division, both human and non-human, I exhort the living beings of Jambudvipa to be careful and avoid harming, killing, and creating evil conditions, or worshipping or making sacrifices to ghost spirits, or seeking anything from Wang Liang on the day of death. Why? Sacrificing being is not in the least helpful to the dead, but binds up the conditions of offense so that they grow ever more deep and heavy.
Vì vậy ngày nay trước Đức Phật Thế Tôn và Thiên Long Bát Bộ, nhân phi nhân đẳng, con khuyên người diêm phù trong ngày lâm chung phải thận trọng, đừng sát hại và tạo ác duyên, bái tế quỷ thần, cầu chư võng lượng. Tại vì sao? Sự sát hại cho đến tế bái ấy không có một mảy may năng lực ích lợi cho người chết, ngược lại chỉ kết duyên nghiệp chuyển tăng sâu nặng. Okay. This is a superstition from, especially in the Asians. Bên kia người Á Châu mình có cái sự mê tín dị đoan này. Họ tin rằng họ nghĩ rằng là cúng tế cho tụi quỷ thần là có lợi ích cho người chết. They seem to believe that to make sacrifices to ghosts and spirits are helpful, to be helpful to the deceased. Actually, they are absolutely of no use. These ghosts and spirits have no power to help the deceased. Cái tụi quỷ thần nó không có cái sức để mà giúp người chết, vô sức. Okay. There's a custom prevalent in China of sacrificing the ghosts and spirits, especially to a class of ghosts called Wang Liang. Bên người Trung Hoa, không biết người Việt Nam có không? Là có cái phong tục là chuyên môn cúng tế cho tụi quỷ thần, nhất là cái tụi võng lượng, tụi quỷ võng lượng. Cái Việt Nam có không? Có cúng tế cho quỷ thần không? Vietnamese. Bà nào? Oh, she says that in Vietnam, you have the coffin inside the house, outside the house, front of the house, you have an altar to make offerings to the ghosts and spirits. Rồi cũng cho quỷ thần nữa hả? Oh, so it's a common thing in Vietnam as well. Probably pick it up from the Chinese. Cái đó chắc bắt chước tụi Tàu nữa. Tàu, người Tàu có nhỉ hả? Yeah. Yeah, the Chinese have this custom of burning these golden nuggets in paper, golden paper nuggets. I was doing that. I was making that in Taiwan, at Taipei. Lúc mà cách đây mà 10 năm, lúc mà mười mấy năm mà tôi qua bên Đài Loan, tôi học tiếng Tàu á, thì học với hòa thượng Việt Nam bên kia. Ông theo tụi Tàu, ông làm cúng tế cho tụi nó. Thành buổi sáng ông bắt tụi tôi ra phải làm mấy cái đồng tiền bằng vàng đó, bằng giấy. So there's a way of making these golden nuggets from paper. So I was taught how to do it, and you do it so fast. And you can go through like 10 every minute or so. Một phút làm thành 10 cái luôn. Nghề như vậy đó. It's very difficult, but once you get it going, it's cool. It looks like a gold nugget. You've seen those on the pictures, right? Quý vị thấy mấy cái đồng tiền bằng vàng cái gì? Làm bằng giấy được. Xếp giấy lẹ, dễ sợ lắm. Rất là khéo này, trông đẹp lắm. Okay? And this is what we monks and nuns were doing at his temple. Đây ở chùa đó làm như vậy đó. Cúng tế. So we were doing that all morning, làm cái buổi sáng làm cái đó. Xong rồi. And then the master came out, looked at it, very good, very good. Hòa thượng ra, gật đầu, gật gù, giỏi ghê, xếp đẹp lắm. And then he says, if this is such a good thing, maybe every year now I will have this kind of thing here to help all the deceased and help plant blessing with them. Hòa thượng mới nói là cái này có vẻ thành công quá, có vẻ nhiều người tới hưởng ứng. Nói Pháp thì ai thấy nghe. When I speak sutras, there aren't many people. But when I do these ghost things here, lots of people show up to help out. Nói giảng Pháp thì ít người tới nghe, mà làm mấy cái này người ta tới đông, ta giúp ai cũng tới giúp đầy hết. Thành mỗi năm mình làm cái này cho mình để Phật tử tới chùa. So we do this kind of thing, an annual thing here, so that we can bring the disciples to the temple and fill up the temple. And I heard of that, and I said, I stood up, I walked away and said, no, Venerable Hershang, count me out, I don't want any of this. Tôi trở về, tôi đứng dậy, tôi bỏ đi. Tôi nói sau lưng hòa thượng, tôi nói hòa thượng mà cúng quỷ thần là tôi bỏ chùa tôi đi, tôi không dám. I told my colleague monks, I said,
his disciples. I make sure it gets back to him. I said, if he does it at his temple, I would leave his temple. Why? Because I would be too scared of all these ghosts and spirits who come on these occasions. They'll be out of control. Để tụi quỷ thần mà tới chùa trong mấy cái buổi đó là phiền dễ sợ lắm, phiền toái dễ sợ lắm. I can't handle it. I say if I either I leave, if I stick around, I create a boundary where it's safe to be inside. I charge money entrance fees for that. Tôi nói nếu tôi ở lại, tôi sẽ niêm lại một cái vùng đó. Rồi tôi nói cái vùng đó an toàn, ai muốn vào vùng đó phải trả tiền mới vào đó vùng đó. Tụi quỷ thần mà tới đi chơi, mấy tụi quỷ thần nó phiền lắm. When you fool around these ghosts and spirits, it's bad business. It's not a good thing to do. Đi chơi tụi quỷ thần phiền dễ sợ lắm. For example, Lưu Hận Giang has her she's nodding off. That's why I'm making fun of her. Chị cô đang ngủ gật thành đó. Tôi đang giảng chuyện quỷ thần cô ngủ gật. Tôi chọc cô sư cô. I tell go again. Yeah, she was listening. Yeah, she was she was listening, she says. She was listening, yes, of course. She has her good friend whose followers some sort of externalist path who do the stupid things I told you about. They're possessed by ghosts and stuff like that. Oh yeah, all the time. Yeah. I don't care. Now we hear, and we don't do it anymore. Last year I told her, she said, I know better. She told me herself. I said, she said, I know better because if I don't do it, they're going to cause so much trouble for me. I said, let them. She said, you, I'm me, I know better. Thì cô nói, cô nhỏ nhỏ thôi. Ở đây mà cúng vong tụi nó phá dễ sợ. Tôi mới nói kệ cho nó phá. Sao đâu? Thầy là khác, tôi là khác, tôi cúng. She does not realize when you do these things, you invite them to come here. Không biết rằng mỗi lần làm gì mời nó tới. The good ones come and also the bad ones as well. The troublemakers also come. Không phải tụi nó tốt nó tới là không, còn tụi tầm bậy nó cũng tới nữa. Phiền lắm. That's why my policy is don't fool around these guys. Chủ trương tôi là không cho nó tới đây nó nghe pháp được, chứ còn tới đây không cho nó ăn. When they come here to listen to Dharma, okay, but to come here for food, forget it, go somewhere else. There's no food for you. Not true. Only evening ceremony, trừ buổi tối thôi, cũng food tối thôi, cho ăn thôi, chứ còn thường ngày không cho ăn. Lunch and dinner maybe, but not all the time. So, okay. If they want to cause trouble, let them. It's okay. They're going to cause trouble anyway. Cái tụi nó phá rồi, nó sẽ phá. Mình muốn gì nó cũng phá thôi. Tốt không tốt nó cũng phá thôi. Còn tụi nó đàng hoàng, không cho nó cũng không phá nữa. See? Đừng sợ chứ. Nothing to worry about. I hope. Anyway, so I made sure the word got back to the Hershang in Taiwan. I said, if you do this, you're exposing yourself to big trouble, and you're forcing me to try to make money off this. I won't feel good doing it off your temple. Tôi nhắc có khéo, hòa thượng làm như vậy, bắt tôi phải trổ tài ra để mà làm tiền hòa thượng, làm như mất bằng tiếng không tốt. And you know what? He very quickly abandoned his plans. Biết sao? Hòa thượng bỏ ngay lập tức, hòa thượng không tổ chức nữa. He knows better. Ông biết mà. Mình nhắc ông biết, ông nhớ là ngay. Không có gì lạ, ông biết chuyện đó mà. Làm cái bày mấy cái trò quỷ thần nó tới phá thiệt á. Mấy tụi quỷ nó tới nó phá thiệt chứ không chơi đâu á. Nó vào, không phải nó phá mình không, nó nhập mình, nó tùm lum tà la hết á. Nó làm bậy làm bạ. They come and they cause all kinds of problems. And you don't want to do that. Okay? Especially when you cannot handle them. Mình không muốn tụi nó tới. Tại vì nếu mình không đủ sức á, nó tới á, mình mà nó không sợ mình, nó tới phiền lắm.
Còn nó tới nó không sợ mình, nó phá chùa mình chịu không nổi. If they are not afraid of us, we have nothing to hold them under check. It can cause a lot of damage, a lot of problems. Not worth it. Thành ra mấy cái tụi mà huyền bí, mấy tụi mà tầm bậy nó chuyên mời mấy tụi đó tới đó, mấy tụi nó loạn sang go hết đó. So all these externalist paths who go depend on the ghosts and come and possess you and tell you about the past and the future and all those things, they're in a lot of trouble. They don't realize it. All these troublemakers, you don't know when they're going to misbehave. Tụi nó tới không biết nó phá, mình không biết chừng nào nó sẽ phá nữa. Trước sau nó sẽ phá. If you open the door to invite a troublemakers to come, good luck. You're asking for it. Người nó tới là ráng mà chịu thôi à. Đừng có dại. Ông ơi, I don't invite them. Stay away. Not the place for you. Đấy không phải chỗ quý vị tới. Okay? Anyway, so all these externalists, and they invite these ghosts and they make sacrifices to these ghosts and spirits, and these ghosts and spirits, of course, need to show off to encourage them to keep on making sacrifices. Cái tụi này, cái tụi quỷ thần này nó tới, nó sẽ trổ tài để khuyến khích mình tiếp tục cúng tế cho tụi nó. Okay, thành càng ngày mình càng kẹt thêm. You sink only deeper. That's all you do. Okay, and not only in the city, where everywhere you go, especially in the wild mountains or in the deserted areas or deserts or even the rivers and so on, there are all sorts of bizarre and strange ghosts and spirits. Okay. Cái tụi quỷ với cái thần với tinh này, tụi nó đầy hết, chỗ nào nó không có đầy hết. Đừng chọc tụi nó. Don't fool around with them. Okay? Yes. If they come and we speak sutra, speak dharma, then they should behave and you should benefit them, right? Yeah. Mỗi lần nó tới mình nói kinh với nó thì nó nghe. Only if you are able to hold them in check. Mình nói kinh nó nghe lời cho nó. Chỉ khi nào mình có sức mà làm cho nó nể mình thôi. If you don't have, you are not capable of holding them in check, keeping them under control, they come and they cause problems for you as well. Tại mình nó tới đó mà mình không giữ tụi nó nổi á, nó phá mình. What happened is that brings to mind an anecdote that really happened in Long Beach Monastery. Chuyện có thật xảy ra ở chùa Long Beach. Back then in Long Beach when I was a Shami, hồi đó tôi ở làng Sa Di ở chùa Long Beach, hững trạng. Thầy Hiện Trường bắt đầu at first he started explaining the Avatamsaka Sutra at the other Long Beach Monastery, the blessings and what is it called, Fulosho. Okay. Lần trước thầy Hiện Trường thầy giảng kinh Hoa Nghiêm ở đằng Phước Lộc Thọ, không phải ở chùa Long Beach. So he was teaching at Fulosho for a while upon the Bhikshuni's invitation. Okay. And not many people showed up. Ít người tới lắm. Không ai đã nghe hết đó. Cả năm he was explaining a sutra for a year. Not many people showed up. Maybe like right now. Chắc tới lười thường ít hơn. Even less than today. Okay. Maybe 5 or 6 people showed up. Okay. And the rest basically are his shamis. Phần lớn toàn là mấy sa di, còn 5-6 người lên đưa tới ngồi nghe thôi. Dạy giảng cả năm như vậy. And then I was transferred down there. Lúc mà tôi bắt đầu xuống đó. Okay. He was lecturing on Fulosho, and suddenly more people started showing up.
because at a Full Show he was putting emphasis on the English lecture, okay, and his English is not that fluent, therefore he didn't, not many Caucasian people showed up. And then he started explaining, Vietnamese started coming, so he started explaining more in Vietnamese, okay. Then the Vietnamese came to Full Show. Thầy bắt đầu giảng tiếng Anh thì ít ai tới nghe. Bắt đầu thấy người Việt tới nhiều ở đằng Phước Lộc Thọ thì ông bắt đầu giảng tiếng Việt. Thì bắt đầu người Việt càng ngày càng tới càng đông. Back then it was hot stuff because no one explained the Avatamsaka Sutra in Vietnamese. Hồi đó không ai giảng kinh Hoa Nghiêm mà tiếng Việt hết. Ông là người duy nhất giảng. Người Việt Nam tới, đổ tới ta nghe. Okay. So he moved back from Full Show, and he got into an argument with the Bhikshuni there. So he moved back to Long Beach Monastery. Rồi có cãi lộn, có xung đột với sư cô đó ở chùa Phước Lộc Thọ. Thành mới phải cần dời lại về chùa Long Beach. Okay? Để giảng kinh Hoa Nghiêm bằng tiếng Việt tối thứ Sáu thôi. So he started explaining the Avatamsaka Sutra in Vietnamese on Friday evenings. Not English, just Vietnamese. He only catered to Vietnamese. Chỉ giảng cho người Việt Nam thôi, bỏ tiếng Anh luôn, không giảng tiếng Anh nữa. So he started explaining everything again from square one, from square one in Vietnamese. Thầy bắt đầu giảng lại kinh Hoa Nghiêm, bằng tiếng Việt thôi ở chùa Long Beach. Okay, I was there, tôi ở đó. So was a cultivator, có người tu khác nữa. Okay. When he started explaining the Avatamsaka Sutra, lúc thầy bắt đầu giảng kinh Hoa Nghiêm tiếng Việt, you know what happened? Ghost came, the quỷ nó tới nó phá. The ghost showed up to cause trouble-making ghosts showed up. So Hằng Trang was sitting in front speaking Dharma, and back there the ghosts are yelling, screaming and making fun of him. Ông ngồi trên đây ông giảng, thì dưới kia mấy con quỷ đứng người nó múa mẹ đó, just like the other guy the other day who was up here and moving right in front of my face. See what happened to Hằng Trang too. But the difference is they were doing in the back. Okay, mấy con quỷ nó đứng sau nó múa, nó la hét, nó hò hét ở phía sau. Ông tiếng này ông tái mặt, Hằng Trang his face was becoming white. He couldn't take it. He says, "Who are you to explain the Avatamsaka Sutra? To me? To me? Are you kidding me?" Just like man, he said, "Who are you? You see, I show you how I do my thing. Okay, you're nothing to me. Okay, so you're right. I'm nothing to you. Okay, but this is what happens when you explain sutras." Giảng kinh là vậy đó quý vị. Tôi quỷ nó tới nó phá, nói tư cách gì mà giảng kinh với tôi nghe. Ông là ai mà giảng kinh với tôi? Hả? Tư cách gì mà giảng? Giống như ai mà dám nói tôi biết là phải làm gì, không nên làm gì, hả? Sức đâu mà nói. Nó nhìn mặt nó đi chỗ khác chơi, chạy không được. So that's what happened. So the ghost, some troublemaking ghost was back there, and walking back and forth and making us, that's so stupid. Can you imagine? And you know what? That cultivator caught us in prison. Búng cổ, nhốt trong đầu, nhốt trong người luôn. Yes. I imprison you. Come here. Okay. So that's how Hằng Trang got started. Ông Trường đó được giúp lúc đầu nhưng thôi đâu. Ngồi đó giảng nổi đó, không có người đỡ là giảng không nổi đâu. To speak sutra is such a serious thing. That's what I welcome his comment. If you speak sutras, you don't have the ability, you don't have the samadhi power to speak sutra, they come and cause problems for you. You say, who are you to speak sutras to me? Huh? Who are you? Buddha? Earth Store Sutra?
The Earth Store Bodhisattva, I don't give a damn about them. Who are you? What are you going to do about it? You slap in the face and say, you don't listen to me, I kick you out. See? See, what Hang Chang didn't realize that for him to be able to speak sutras, he got so much support from the people around him. Either you do it yourself or someone has to support you for you to speak sutras, Danny. Not everyone can speak sutras. Okay? Không phải giảng kinh là chuyện thông thường nữa nghe. Giảng kinh phải là dễ đâu. Giảng kinh mà không có sức á. Okay? Là nó tới nó phá cho mình xanh mặt luôn. Nó nhao. Okay? For example, they go next door and they call that guy, those our neighbors, say, crank up the music a little bit, turn a bit louder. Đó, hạng qua người láng giềng của nó, nè, bữa nay bên kia nó giảng kinh đó, bật nhạc to lên tí được không? Bên này sao mà giảng kinh được? How can you speak sutras here when next door they crank up their stereo? Nó phá đủ hướng, không phải ở đây không, nó phá ở ngoài, phá quanh hết. So that's why not only here in the temple, outside of the temple boundaries, they can stand outside and cause problems as well. You got that, Danny? So it's not for everyone. Yes. If you are speaking sutra, aren't you supposed to be Dhamma protectors, come, bodhisattvas come and protecting Protecting whom? The areas of sutra can be spoken to whatever or whomever is listening. Not always. Not always. You need to respect the boundaries. Đừng có nói, đừng có nghĩ là mình giảng kinh là phải có người yểm trợ, mình không có đâu. Yểm trợ ai? Okay? They are responsible for protecting these words. Những cái hộ pháp đó, họ phải tới bảo vệ cái chữ này nè. Đây là chữ họ phải tới văn về chữ này nè. They don't need to be outside. Đâu cần phải ở sau này đâu, đâu cần ở trước đâu. Họ chỉ cần bảo vệ cái khúc này thôi này. So all they need to protect is this part, not this. Not this. Just the sutra part. Text itself they will protect. Not before, not after, not anywhere else. Okay? Is that what you're referring to? Protection for sutras? That's it. That's all you get. Chỗ này nó vào không được. Để chỗ này nó vào được. Đây nó vào được, đây nó vào được, đây nó vào được, đây nó vào được. Chỗ này vào không được thôi. Đừng ngồi đó mà tưởng tượng là mình giảng kinh là ngon lành nghe chưa? Don't think you can sit there and false thinking you're so hot explaining sutras. Who's going to protect you? Ai giúp quý vị để mà quý vị giảng kinh? See, the Hằng people, mấy cái người đệ tử Tiên Hóa, ngài Tiên Hóa đó, mà giảng kinh đó, mà theo ngài còn có người, còn ngài còn có giúp. So his disciples who are still under his umbrella, they get protection because they're protecting his dharma. Tại họ phải bảo vệ cho cái pháp của ngài Tiên Hóa. Okay? Cho một khi mà họ tự giảng cái pháp của họ, chưa chắc được bảo vệ đâu. If they decide to explain sutras on their own, it's not the same protection. Is it clear, Danny? They're protecting Master Hsuan Hua's dharma, not my dharma or your dharma. Họ tới bảo vệ cho cái pháp của ngài Tiên Hóa, chứ không phải bảo vệ cái pháp với sư cô Hằng Lượng đó, nó khác nhau nhiều lắm. Hay là pháp của tôi đâu, nó khác lắm. Okay?
Questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. So, why is that when he at the Earth Store speaking sutra, he's okay, and when he go back to Long Beach Monastery, this ghosts came fooling around? I don't know. I don't know. Because the Fulo Show has some protection from Master Shen Hua. When back there, he decided to venture outside of it. That's what he's doing right now. He's venturing outside of it. So that's why he's not getting a lot of protection. He needs to get protection somewhere else, not from Master Shen Hua anymore. Yes. Anyone else? All right. Yes. When people sacrifice animals to ghosts, what do the ghosts get out of that? They take the energy from the sacrifice. What good does it do to the ghosts? Beats me, because I really have no clues, really. It's such a weird thing to do. The one thing that the ghosts get out of it is the killing offenses. Do they like that? Yeah. They love it. That's why they're ghosts. Yeah. It's their own, it's just like the food, it's like energy, it's like music to the ears, all the sufferings. It's enjoyable. It's beneficial to them. It's a very kind of environment. Whereas reciting Buddha's name or vegetarianism or doing good is just the opposite of that. It's unpleasant to them. Tại sao mà cúng tế mà giết mấy cái súc sanh, súc vật để mà cúng mấy quỷ thần quỷ thần nó thích, tôi không biết nữa. Tôi nghĩ là nó thích là tại vì nó thích chuyện ác, nó thích chuyện xấu, nó thích chuyện tầm bậy, thích thú. Còn như niệm Phật hay là ăn chay hay là làm chuyện tốt, đối với nó là chuyện rất là khó chịu. Okay. 843. The ghosts and spirits, they do know people's lifespan. They know the people's offenses and their blessings. When those blessings will arrive or they're on the way, that they know. Phải nhớ rõ như vậy, tụi quỷ cái thần nó biết rằng là cái thọ mạng mình sống bao lâu, nó biết cái nghiệp mình, nó biết cái phước của mình. Chừng nào phước sẽ chín, chừng nào phước đang chín là chừng nào nó sẽ chín. Okay. However, they cannot revive people. Nhưng tụi nó không có thể làm mình sống lại. They cannot render you rich, honored, destitute or lowly. Không có thể ban phước cho mình, làm cho mình giàu hoặc là nghèo. Okay. And they want people to commit evil and kill by confusion, through confusion. Và nó muốn chúng mình tạo ác nghiệp với tạo sát nghiệp bằng cách làm cho tâm mình bị tối tăm. That's how they operate. Đây là cách tụi nó hoạt động đó. So, for example, all these people, externalist followers, they follow these practices because they're hoping they have some special knowledge to help them get a job or make more money or get more famous. Và những cái tụi theo nó ngoài đạo đó, nó theo tại vì nó hy vọng nó sẽ được biết cách đặc biệt để mà nó kiếm được cái công việc làm, hoặc là làm ăn lời lãi nhiều hơn,
làm nhiều tiền hơn hoặc được nổi tiếng hơn. Mấy cái đó là tụi quỷ thần nó làm không được. It's not something that the ghosts and spirits can give you. And that's what a lot of people are after when they go for these things. Nhưng ngược lại, mặc dù nó làm không được, mà những cái người theo tụi nó ngoài đạo là phần lớn họ theo tại vì họ muốn những cái chuyện mà tụi nó làm không được. In other words, they're getting duped. Nói cách khác, họ bị bịp mà không biết. Eight 44. The reincarnation, we revolve in the wheel constantly. Mình luân hồi trong cái lục đạo này đều. The Shrangama Sutra explains how we evolve from one animal realm to the people realm. Kinh Lăng Nghiêm nói cho mình biết làm sao mà mình luân hồi từ trong cái cõi súc sinh vào cõi người. Basically, reincarnation is like moving from hotel or house to house. Nói cách khác, cái chuyện luân hồi của mình là giống như mình đi ở hotel, khách sạn vậy thôi. Mình dời từ khách sạn tới khách sạn khác. Okay. And you can go from a nice place to a very, very bad place. Tại vì mình đi di tản như vậy, di trú như vậy, nó thất thường như vậy, mình có thể đi từ chỗ nghèo sang, giàu sang với tới chỗ nghèo khó. We right now are people in human realm. Bây giờ mình ở trong cái cõi người, but it's not for certain that we always be here or will or have always been here. Điều mình không biết chắc là trong quá khứ mình là làm người, hoặc trong tương lai mình có thể làm người là không được. And for many of us, we find ourselves falling to the realm of animals or lower realms. Rất có nhiều người chúng mình sẽ đọa xuống vào cái cảnh giới thấp hơn, ác thú, như loài súc sinh, làm heo, làm cừu. And we find it quite unpleasant. Và gặp đọa những cái cảnh giới đó thì sẽ không có gì vui vẻ đâu. Okay. And if this is one of the times where if you open your spiritual eyes and your spiritual you obtain spiritual penetration like into past lives, then you can see this is for real. It's not something that is fictitious. Cái gì mà có mở cái thần thông, càng như có túc mạng thông á, thì có thấy được cái sự biến đổi này. Chuyện thiệt sự chứ không phải chuyện huyền thoại đâu. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? People don't realize that the killing act as an offering to ghosts and spirits is actually is a result from past causes. Không, người ta không hiểu rằng cái chuyện mà cái cúng tế mà sát sinh để mà cúng tế là không phải là chuyện ngẫu nhiên đâu. Nó từ những cái nguyên nhân từ kiếp trước, có những cái cái hận thù từ kiếp trước. And people don't realize that this is why the Buddhists know better. Cái này cái phần mà người Phật tử bên Phật giáo biết rõ hơn. Once you start the killing cycle, you have to repay it in kind. You have to be killed. Okay. Bên Phật giáo mình hiểu rằng một khi mình bắt đầu cái nghiệp sát sanh thì trong tương lai mình phải bị giết để mà trả lại cái nghiệp đó. And this is a cycle that's very difficult to break. And
They, in contrast, they tend to accrue and make it harder and harder to extricate ourselves from. Cái nghiệp sát sanh là cái nghiệp mà nó cái sự hận thù này nó khó giải tỏa, dễ sợ lắm. Mà cái con người mình là chuyên môn mình càng ngày mình chồng chất cái nghiệp sát sanh càng cao, càng nặng thêm, càng ngày càng khó mà giải thoát được cái nghiệp sát này. Vì vậy bên Phật giáo mình á, mình né chuyện sát sanh, mình ăn chay, mình né chuyện sát sanh để mình gỡ, mình kiếm cái lối thoát. That's why the Buddhists know better. They try to stop the killing cycles. Okay, even become vegetarian because of those reasons. Okay, because that's the starting point in trying to get out of this vicious killing cycle retributions. Okay. 846. The dead one might be due to receive a sagely portion and be born among humans and gods in his next life or in the future. But because of evil causes committed by his family in his name, he is further burdened by having to argue and plead his own case, so his rebirth in a good place is delayed. How much the more is this the case for a person on the verge of death, who has not even planted a few good roots in his life? Everyone must undergo the evil paths in accordance with his own deeds. It is even more unbearable when relatives add to those deeds. Giả sử người chết đời sau hoặc trong tương lai có được thánh phần để sinh trong nhân thiên, nhưng trong lúc lâm chung bị quyến thuộc tạo những ác nhân trên, nên làm cho những người lâm chung phải đối chất về tai vị như vậy mà trì hoãn việc sinh vào thiện xứ. Huống chi người lâm chung ấy lúc sống đã không trồng một tí thiện căn cứ bổn nghiệp mà từ thọ ác thú lại chịu quyến thuộc bồi thêm nghiệp. We're not helping at all by adding evil karmas, by creating evil karmas on behalf of the deceased. Mình lúc mình tạo cái ác nhân, chẳng những cái nghiệp sát sanh cúng tế cho quỷ thần đó, là mình không giúp cái người quá cố tí nào hết. We delay the good birth. Mình sẽ làm cho mình sẽ làm họ không hưởng được những cái thánh phần, những cái quả báo tốt. We aggravate the case. Mình làm cái trường hợp họ nó trầm trọng hơn. Because the sacrifices made by his relatives or friends for his sake on his behalf are held against him by King Yama. Tại vì khi mà cúng tế như vậy á, thì cái nghiệp sát sinh đó là nó chồng chất vào cho cái nghiệp của người chết. Okay. So the best thing to do after death is to abstain from eating meat. Thành sau khi tốt nhất sau khi mà mới chết á, người chết á, thì không nên ăn thịt, nên ăn chay. Recite the Buddha's name or sutras. Thành nên niệm kinh hoặc là niệm Phật hoặc là tụng kinh. In order to lighten rather than increase the disease karmic burden. Làm như vậy thì mình làm cái nghiệp nó nhẹ hơn, thay vì mình tăng trưởng cái ác nghiệp cho người quá khổ. Okay. $850. It is as if a man had been traveling from a distant place with a 100-pound load and had been cut off from his provisions for 3 days. If he were suddenly to encounter a neighbor who gave him a few more things to carry, his load would become heavier and more distressing. Giống như có kẻ từ xa đến hết lương đã 3 ngày, đồ vật gánh vác nặng quá 100 cân, bỗng gặp người láng giềng chất thêm một ít vật nên đồ gánh càng nặng và càng khốn thêm. The Buddha now uses an analogy to make his point.
Men here designate living beings in our continent. Mọi người là ví dụ cho một cái chúng sanh trong cái cõi Nam Châu này. Traveling from a distant place, đi từ cõi xa đến, là tượng trưng cho you mean symbolize abandoning the ancestral home and enter the flow of birth and death. Từ cõi xa tới có nghĩa là mình rời bỏ cái nhà tổ tiên của mình vào cái dòng sanh tử. Provision without a provision for 3 days, hết độ lương cả 3 ngày rồi. Symbolize 3 non-outflow studies, là có nghĩa là mình không tượng trưng cho cái vô lậu, cái học vô lậu. Có nghĩa là mình không có tu hành nữa. You no longer cultivate here. 100-pound load, một cái gánh nặng 100 cân, represent sinking in the sea of birth and death. Cái gánh nặng 100 cân này tượng trưng cho đang bị bị sa vào cái cõi cái biển sanh tử. And the neighbor who gives him a few more things to carry is the analogy for making sacrifices to ghosts and spirits. Người láng giềng mà cho mình thêm một ít đồ để mà gánh thêm á, là tượng trưng cho cái sự cúng tế cho quỷ thần. The creating of the killing offenses is basically adding more burden to someone who's already weak with hunger. Cái chuyện mà cái vụ đây là cái đồ gác nặng này là tượng trưng cho cái sự cái nghiệp sát sinh đó. Nó tạo thêm cái gánh nặng cho những người mà đang du hành mà đã bị đói lả rồi. And the additional weight can make this traveler stumble and fall more heavily. Thêm gánh nặng cho họ thì còn làm cho họ dễ té mà cần té nặng thêm. So the baggage here, cái hành lý này là gì? Hành lý người đang đem là gì? The 5 skandhas. Okay. Hành lý này á, là cái ngũ uẩn. Its weight about 100 pounds is 10 evil deeds. Cái nó nặng là 100 kg đó này là tượng trưng cho 10 cái ác nghiệp. A neighbor who acts as this weight is a relative who sacrifices to the animals. Cái người láng giềng mà cho thêm cái đồ nặng này á, là cái người là tượng trưng cho những cái họ hàng thân thuộc của mình đó, mà họ giết súc sanh để mà cúng tế cho mình. 855. Well, honored one, as I contemplate the living beings of Jambudvipa, I see that they will completely benefit from any good deed they are able to do within the Buddha's teaching, even it is as little as a strand of hair, a drop of water, a grain of sand, or a mote of dust. Bạch Đức Thế Tôn, con thấy người Diêm Phù nếu biết làm lành theo những sự huấn thị của Đức Thế Tôn, thì dầu chỉ bằng một sợi lông, một giọt nước, hay bằng một hạt cát, một trần sa đi nữa, cũng tự được ích lợi tất cả. Okay. Even the little bit of goodness matters. Can go a long way towards helping the deceased. Là một tí xíu công đức với tam bảo không rất có lợi cho người chết. A strand of hair, a drop of water, a grain of sand, or a mote of dust. Một sợi lông, một giọt nước hay một hạt cát, một trần sa can create the benefit that is indestructible. Cái có thể tạo được lợi ích cho người chết mà cái lợi này nó vô hoại, giống như là kim cang vậy. Indestructible like Vajra, which even a small amount of Vajra can destroy the biggest amount of offenses. Thì mặc dù kim cương này một tí xíu, một mảnh kim cương tí xíu thôi, nó cũng có thể phá một cái núi lớn của nghiệp. 859.
After this had been said, an elder in the assembly whose name was Great Eloquence, who had long since testified to non-production, and who often appeared in the body of an elder to teach and transform those in the 10 directions, placed his palms together respectfully and said to Earth Store Bodhisattva, Great Knight, when the close and distant relatives of the dead in Jambudvipa cultivate meritorious virtues for the dead by preparing vegetarian meals and planting other good causes, does the dead one benefit greatly and become liberated? Nói như vậy rồi, trong pháp hội có trưởng giả tên Đại Biện, từ lâu đã chứng vô sinh, vì hóa độ 10 phương nên hiện thân trưởng giả, chắp tay cung kính hỏi Địa Tạng Bồ Tát, kính bạch đại sĩ, chúng sinh châu Diêm Phù sau khi chết, quyến thuộc lớn nhỏ vì họ tu công đức cho đến thiết trai, tạo mọi thiện nhân, thì người chết ấy được hay không được ích lợi và siêu thoát? I found another typo, so allow me to correct it before I forget. Thank you. Thấy một cái chỗ trưởng giả nhưng phải trường giả, sửa lại. Elder called Great Eloquence, trưởng giả tên là Đại Biện. He's endowed with the 4 unobstructed eloquences. Đại Biện này, trưởng giả này là có 4 cái loại vô ngại biện tài. The unobstructed eloquence of meanings, cái loại vô ngại nghĩa biện tài. Unobstructed eloquences of Dharma, vô ngại pháp biện tài. Unobstructed eloquence of words, vô ngại từ biện tài. And delight in speech, và lạc thuyết. Okay. So all these 4 eloquences he has. Là 1. 4 cái loại biện tài Ngài đều có hết. Meanings, meaning that, ý nghĩa là sao? Meaning he can, from one principle, from one word of Dharma, one Dharma, he can explain numberless meanings from that. Nghĩa có nghĩa là sao? Từ một cái danh từ pháp, một danh từ thì có thể giảng vô tận ý nghĩa. Okay. Of Dharma, one Dharma he can explain numberless Dharmas. Một cái pháp họ có giảng vô tận pháp. Of words, từ, meaning that he's very good at explaining things with words. Từ có nghĩa là dùng những cái danh từ để mà giảng pháp rất là khéo léo. Delight in speech, lạc thuyết nghĩa là sao? Meaning that when you listen to this person here speak Dharma, it's so enjoyable, you don't get tired or bored with it. Lạc thuyết có nghĩa là khi mình giảng pháp, người ta nghe, ta thích thú, ta không có nhàm chán, ta không có buồn ngủ. They don't fall asleep. Okay? He's long ago certified to non-production. Người trưởng giả này đã chứng về vô sanh. Non-production here means he's certified to the patience and non-production of dharmas. Ông trưởng giả này là đã chứng được cái vô sanh pháp nhẫn. What is the non-production of dharmas? Patient and non-production of dharmas. Quý vị biết cái vô sanh pháp nhẫn là gì không? Cái này là cái mà trong cái tán của mình á, là mình hoa sen nở ra sanh vào cõi tịnh độ. Mình hoa sen nở ra, mình nhìn Phật, nghe Phật giảng pháp một cái, mình chứng được vô sanh pháp nhận đó. This is what is referred to in the praise in the morning when we recite the Buddha's name. Before we recite the Buddha's name, we circumambulate. We sang a praise that says, when we reborn to the Western Bliss Pure Land from a lotus flower, excuse me,
and the lotus flower opens, you're born, and you listen to Amitabha speak Dharma, thì hoa sen nở ra, Phật A Di Đà thuyết pháp, and you listen to Dharma, and you instantaneously certify to this patient and non-production of Dharma. Nghe Phật giảng pháp một cái, lập tức khắc mình chứng được vô sanh pháp nhận. Excuse me. Không cần tu. You don't need to cultivate. Here, you need to cross your legs, Danny, for a long time before that happens. Ở đây phải trèo cái chân lại, lâu dễ sợ lắm, mà chưa chắc là được nữa. Còn mình vãng sanh đó, như mấy người mà vãng sanh được, người ta nghe qua anh kia, ta nghe Phật giảng pháp một cái là chứng vô sanh pháp nhận ngay lập tức. Those who make it to the Pure Land, they listen to Amitabha speak Dharma, they certify to it instantaneously. No need to cultivate. How's that? Sure beats Chan to me. Tôi nghĩ như vậy còn lợi hơn là tu thiền nữa. Tham thiền chi cho mệt. What? No, not yet. Non-production, non-production Dharma is simply 4 stages arhatship. Hỏi là cái mà cái vô sinh này là gì? Vô sinh này có phải là giác ngộ chưa? Tôi nói không, chưa phải giác ngộ. Cái vô sinh này chỉ là mới tứ quả thôi, A La Hán thôi. Because the 4th stage arhatship is very very difficult. Cái tứ quả A La Hán khó dễ sợ lắm, rất là khó. Okay. Đã khó như vậy rồi, nó còn với cái giác ngộ đó, cái vô sanh pháp nhận này, đối với giác ngộ nó thấp không thể tưởng được. So compare to the spatial non-production Dharma, the 4th stage Arhat is nothing at all. Insignificant compared to the enlightenment state. Đối với giác ngộ nó thấp không thể tưởng được. Bởi vậy cái giác ngộ không phải là dễ đâu. That's why enlightenment is a very big deal, folks. 4th stage arhatship is such a big deal. Okay? And yet it's nothing compared to enlightenment. Cái vô sanh pháp nhẫn này chỉ là mới tứ quả A La Hán thôi. Nó là khó như vậy đâu, huống gì là giác ngộ. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? And this is why we call the Dharma ending age. Cái thời buổi này, thời mạt Pháp vì vậy đó. Mạt Pháp bây giờ nó khó quá đi. And this Dharma ending age is so difficult to cultivate. So difficult. It's so difficult to be able to go to a temple. Tới chùa, cuối tuần mà tới chùa không phải là dễ. Nó đủ thứ cái cản trở. You have all kinds of obstructions for you to go to the temple. Muốn tới chùa, ngay trong cái việc tới chùa chuyện khó không thể tưởng rồi. So everything we do in cultivation, this Dharma ending age is we receive a lot of obstruction. Cái chuyện từ mặt pháp này lúc mình tu hành đó, là khó khăn dễ sợ, tại mình bị chướng ngại nhiều quá đi, quá nhiều chướng ngại này. And this is why one of the reasons why I realized that I need to propagate the Pure Land Dharma. Đây là lý do chính mà tại sao tôi phải chuyển từ thiền qua tịnh độ vì vậy. Because I realized that cultivation is so difficult, leave alone trying to do chan. Thành nội chuyện tu là khó khăn, thành đừng nói chuyện tu thiền nó còn khó hơn nhiều nữa. Thành ra tôi mới quyết định truyền pháp môn tịnh độ là tại vì mình có pháp môn tịnh độ mới là có thể cho mình cơ hội để mà thoát ly thôi, để mà giải thoát thôi. Because I realize that the Pure Land Dharma is the Dharma that is able to help a lot more people obtain liberation. Okay, the best way to obtain liberation is to go to Amitabha's Pure Land. Cái mà phương pháp mà giải thoát mà thuận tiện mà dễ nhất á là vãng sanh qua Tây phương cực lạc thôi. Không có gì dễ hơn nữa, không có gì mà thuận tiện bằng cái đó hết. Okay.
Right. 863. Non-production. Speaking of dissipation and non-production, vô sanh là gì? The confused have production because of erroneous views. Lý do cái người mà tối tăm như mình á, mà có sanh á, là tại vì có những cái vọng niệm. Okay. If you have the proper view, then no dharma is produced. Nếu như quý vị có chánh niệm á, thì không có một cái pháp nào nó sinh hết. Even birth and death does not exist. Ngay sanh tử cũng không có nữa. Even prajna is not produced. Ngay bát nhã cũng không có nữa, không sanh nữa. Even the non-produced is not produced. Ngay cái vô sanh nữa cũng không có sanh nữa. Therefore, what is there to be ended? Thành ra có gì để mà giải thoát bây giờ? Này là vô sanh thượng hạng. This is non-production upper grade. This is the non-production of enlightenment. Cái này là vô sanh của cái giác ngộ. All right. Because the last three here is beyond the fourth stage arhat. Cái cuối cùng này là nó cao hơn cái cảnh giới người tứ quả A La Hán nhiều. Người ta không thấy được cái này. The fourth stage arhat cannot see the last 3 points. Okay? Just for your information. Cho quý vị biết chơi vui thôi chứ còn don't need to force think about it. Okay. Worry about it when you get there. Chừng nào tới đó rồi lo. When you get to fourth stage arhatship, then look, check this slide number 863 again. Chừng nào quý vị tới tứ quả A La Hán, tới kiếm sách lại của tôi, kiếm lại cái số 863 này để coi thử là mình phải tiếp tục đi phía nào. Then it tells you where you need to go next. Okay, until then, never mind. Okay, not for any of you. Không có ai, cái này không phải cho có ai ngày hôm nay ở đây hết. Non-production. Give me more details on non-production. The Brahma Flower Sutra, Kinh Pháp Hoa nói rằng, fundamentally all dharmas are permanently dwelling. The marks are still extinction. Pháp Hoa nói rằng chư pháp tòng bổn lai, thường trụ tịch diệt tướng. Có nghĩa là tất cả những cái pháp á, nó thường trụ và cái tướng nó là tịch diệt. Okay. And the middle shastra, cái trung luận nói rằng, says that all dharmas produced are by themselves, not produced by others, not produced together, not produced without causes. That's why it's called unproduced. Nói rằng tất cả những cái pháp á, nó not produced. Okay, I'm wrong here. Okay, she got another typo here. Thường trụ, right? All right, let me restate that because I was wrong. Okay, it says here, all dharma is not produced by themselves, not produced from others,
Not produced together, not produced without causes. That's why it's called unproduced. So the English translation was wrong. Mới sửa là chư pháp nó bất từ sinh, không từ mình sinh lấy, không phải là từ do những cái tha sinh, là từ người ta sinh ra. Bất cùng sinh là không phải cùng sinh với nhau. Bất vô nhân sinh có nghĩa không sinh mà không có cái nhân của nó. Vì vậy mới gọi là vô sinh. You got that? Okay. Those are the theories behind it. Đây là những cái lý thuyết về cái vô sinh. Okay. Once you get there, you read it, you look at this and say, oh yes, of course. Khi quý vị tới đó rồi, quý vị nhìn cái này, đương nhiên cái này giảng gì vậy sợ. Còn bây giờ ngồi đó, nói gì vậy? Right now you look at this and say, what is this? Right? You get it? Có ai hiểu cái này không? See? Tới đó sẽ hiểu, đừng có lo. When you get there, you get it. Don't worry. Okay. Retinues, cái quyến thuộc của mình. Close and distant relatives, quyến thuộc lớn nhỏ. Close meaning your offsprings, distant meaning your parents, the elders. Nhỏ là con cái của mình, lớn là cha mẹ mình, hoặc là người bậc trên của mình. Okay. 866, 866. Okay. It's 3 o'clock. I'm not sure I want to go much deeper in this. Tới 3 giờ rồi, chắc muốn ngừng lại ở đây. Trừ phi quý vị có câu hỏi gì không? I probably want to stop here today because time is up. Any questions? Elder? Yes, Bodhisattvas manifest themselves in many forms. Could be in the form of an elder. Yes, absolutely. Because it says eloquence, so that's the Dharma door that Bodhisattvas practice. So I assume that is the Bodhisattva. Elders? There's one of the dharmas they practice, not the only dharma they practice. But, for example, the arhats are also called elders as well. Eloquence? Arhats also have the eloquence as well. Yes, absolutely. It's many degrees of eloquences. The arhats have their own eloquences. The bodhisattvas have their own eloquences. Cái vô ngại biện tài đó là không phải riêng người Bồ Tát không á, mấy người A La Hán thì cũng có nữa, mỗi người trình độ nó khác nhau. Okay. Anyone else? If not, then we should do the transference, rebirth transference, and nếu không thì mình ngừng lại ở đây, mình hồi hướng công đức và vãng sanh.